ta sẽ cùng nhau móc những cái ngôi sao như thế này, dùng để làm móc khóa hoặc là dùng để làm đồ trang trí nhé. Mình sẽ sử dụng len Miu Cotton 50, kim móc là 2,5mm. Đầu tiên thì các bạn tạo cho mình một vòng tròn như thế này. Sau đó đưa kim móc vào trong vòng tròn, kéo len. Tiếp tục chúng ta sẽ móc lên 3 mũi xích. Tiếp theo chúng ta sẽ móc vào trong vòng tròn này là 3 mũi kép. Các bạn có thể dùng kim đánh dấu để chúng ta đánh dấu cái chân móc đầu tiên này vào nhé. Sau khi đã móc xong 3 mũi kép rồi thì chúng ta lên 5 mũi xích. Tiếp tục móc vào trong vòng tròn này 3 mũi kép. Tiếp tục lên 5 mũi xích. Sau đó chúng ta lại móc thêm 3 mũi kép vào trong vòng tròn này. Tương tự thì chúng ta sẽ lặp lại công thức 3 mũi kép, 5 mũi xích, thêm 2 lần nữa, tổng cộng chúng ta sẽ có 5 cụm. Sau đó chúng ta sẽ trượt mũi vào chân móc đầu tiên này để kết hàng. Tiếp theo là chúng ta sẽ siết cái len này lại. Tiếp tục các bạn lên một mũi xích. Sau đó các bạn móc vào chân móc này. Đấy, cùng chân móc một mũi đơn. Bỏ qua chân móc này, móc vào chân móc kế tiếp một mũi đơn. Tiếp theo chúng ta sẽ móc vào cái lỗ to này, các bạn móc cho mình 3 mũi đơn. Sau đó lên 3 mũi xích. Tiếp tục móc vào trong cái lỗ này 3 mũi đơn.
Sau đó chúng ta sẽ móc một mũi đơn vào chân móc kế tiếp này. Bỏ qua chân móc ở chính giữa này, móc sang chân kế tiếp một mũi đơn, tiếp tục lại móc vào cái lỗ này 3 mũi đơn, sau đó lên 3 mũi xích, tiếp tục lại móc 3 mũi đơn vào trong cái lỗ này. Tương tự chúng ta sẽ móc như vậy cho đến hết hàng nhé. Sau đó chúng ta sẽ đâm kim móc vào chân móc đầu tiên này để kết hàng. Cuối cùng là chúng ta cắt len, để lại một đoạn len khá dài nhé để chúng ta khâu. Ta hãy cắt những cái phần len thừa này đi. Tương tự thì các bạn móc thêm một mảnh như thế này nữa, chúng ta sẽ có 2 mảnh. Sau đó chúng ta sẽ khâu 2 mảnh này lại với nhau.